Qua tổng quát lăng kính hiển vi, chúng ta biết được tầm quan trọng của sinh vật phù du trong nuôi trồng thủy sản. Vậy các bạn có biết tình hình phân bố và biến động số lượng tảo khuê mang xu thế chung của thực vật phù du ở các vùng biển? Mời các bạn cùng Bình Minh Capital theo dõi phần 1, tảo khuê, để tìm hiểu về ngành tảo khuê, một nhóm rất quan trọng trong sinh vật phù du và đặc biệt là tổ chức sinh vật tự dưỡng. Thực vật phù du là thành phần không thể thiếu trong hệ sinh thái nuôi trồng thủy sản. Tảo là nguồn cung cấp oxy cho thủy vực. Bên cạnh đó, tảo đóng vai trò là nguồn thức ăn giàu chất dinh dưỡng và có kích thước nhỏ, phù hợp với kích cỡ miệng của một số trùng thủy sản. Đặc biệt, ngành tảo khuê cực kỳ quan trọng trong việc tạo nên sinh khối ở các thủy vực. Tổng số loài thực vật phù du ở các vùng biển Việt Nam đã xác định được 481 loài tảo, trong đó tảo khuê có 318 loài, chiếm 66,12%. Tảo khuê sống đơn bào, dạng chuỗi tế bào hoặc hình thành tập đoàn nhỏ. Lớp vỏ tảo khuê chứa silic nên được gọi là vỏ tảo cát. Cấu tạo vỏ gồm hai lớp, lớp ngoài bằng dioxide silic và lớp trong là pectin. Hầu hết vỏ tế bào của các loài tảo khuê đều có cấu tạo vân hoa rất tinh vi. Ngoài những cấu tạo vân hoa, nhiều loài có rãnh dài là cấu tạo đặc biệt trên mặt vỏ tế bào tảo, có hình bầu dục hoặc hình thoi. Ở một số tảo hình thành các phụ bộ tế bào như ô lòi, lông gai. Tảo khuê phân bố ở khắp mọi nơi trong các thủy vực nước ngọt, mặn hoặc lợ. Khi phát triển mạnh, chúng làm cho nước có màu vàng nâu. Ngày nay, các loài tảo khuê được nghiên cứu trong nuôi trồng thủy sản để phục vụ cho ương nuôi ấu trùng động vật thủy sản như Cathoceros và Thalassoceras. Trong thành phần của tảo biển, ngoài thành phần dinh dưỡng là vitamin như protein, lipid, carbon hydrate, nhiều enzyme tiêu hóa thiết yếu thì nó còn chứa một lượng lớn hàm lượng axit béo không no. Cathoceros calcitrans là tế bào sống riêng lẻ, đôi khi các tế bào kết hợp lại với nhau thành chuỗi từ 2 đến 4 tế bào. Các tế bào có kích thước rất nhỏ, hình vuông hoặc hình chữ nhật, có 4 gai dài, nhỏ và thẳng, mọc ngay mép mặt vỏ. Các gai hợp với trục dài và trục cao 45 độ. Cathoceros calcitrans có hàm lượng dinh dưỡng cao với 34% protein, 16% lipid và 6% carbon hydrate. Thêm vào đó, chúng còn có khả năng phát triển nhanh, kích thước tế bào nhỏ, kích thước khoảng 2 đến 20 mm theo Brown và Cộng sự năm 1997. Sử dụng tảo Cathoceros calcitrans tươi làm thức ăn bổ sung cho ấu trùng tôm he đem lại tỷ lệ sống cao, tốc độ tăng trưởng tốt. Ngoài ra, tảo Cathoceros calcitrans được dùng làm thức ăn chủ yếu cho động vật phiêu sinh, nhuyễn thể, tôm, cá và đặc biệt là Temia. Thalassoceras là một loài tảo trung tâm, một vi tảo đơn bào. Nó được tìm thấy trong môi trường biển và cả trong những vùng nước nội địa ở nhiều nơi trên thế giới. Trong điều kiện nuôi nhân tạo, Thalassoceras có tốc độ tăng trưởng nhanh, có khả năng thích ứng với những thay đổi môi trường như nhiệt độ, ánh sáng và pH. Theo Asasalini và Cộng sự năm 2018, kích thước tảo Thalassoceras Weylozi dao động từ 4 đến 32 mm và hàm lượng carbon hydrate, chlorophyll, protein, lipid được chiết xuất tương ứng là 32,57, 11,20, 25,48 và 20,61 mg trên gam trọng lượng khô. Thalassoceras là một trong những loài tảo được ưu tiên lựa chọn trong các trại sản xuất giống cá biển, làm thức ăn cho Copepoda. Các trại sản xuất nhuyễn thể, giai đoạn nhuyễn thể có kích thước từ 200 mm trở lên và các trại sản xuất tôm giống, giai đoạn do và mi. Qua phần 1 của lăng kính hiển vi giúp chúng ta hiểu hơn về tảo khuê. Tảo khuê đóng một vai trò rất quan trọng trong quá trình điều hòa sinh hóa đối với đại dương. Tảo khuê có cấu tạo hình dạng tế bào đa dạng. Một số loài tảo khuê mang giá trị dinh dưỡng cho các ấu trùng thủy sản. Đặc biệt, hai loài tảo Cathoceros và Thalassoceras đang được nuôi dưỡng và nhân giống rộng rãi tại các cơ sở hay khu nuôi trồng thủy hải sản, đặc biệt là tại các trại tôm giống. Bên cạnh nhóm tảo khuê, còn có một số nhóm tảo có tác động đến môi trường cũng như nuôi trồng thủy sản. Mời bà con cùng theo dõi tập tiếp theo của phóng sự Lăng kính hiển vi cùng Bình Minh. Mọi thắc mắc xin vui lòng liên hệ 1900 866 636. Xin cảm ơn bà con.